Chào các bạn, hôm nay mình cùng các bạn vào bếp làm món bánh nếp lá dứa. Nguyên liệu mình chuẩn bị 400g gạo nếp mình đã vo và đãi sạch rồi, và 100g đậu xanh đã ngâm và mình đãi sạch. Mấy khoảng 5 cái lá dứa mình đã xay và lọc lấy nước, 100g đường vàng, 2 thìa cà phê bột nếp, 1/2 thìa cà phê muối, 1 thìa cà phê bột năng, và 50g vừng trắng mình đã rang vàng rồi. Bây giờ mình đem đồ cái đậu này cho vào xó mình đồ. Bây giờ mình cho đậu vào mình đồ. Mình đồ này khoảng 20 phút các bạn, 20 phút là nó chín. Vì mình đã ngâm 3 tiếng cái đậu này, mình đã ngâm rất là kỹ. Giờ mình đậy lại khoảng 20 phút sau mình kiểm tra. Đây, sau khi đã đồ được 20 phút rồi, bây giờ mình mở ra mình kiểm tra. Mở tơi rồi các bạn này. Bây giờ mình xúc cho ra cái bát xong mình tán nhuyễn. Đây, sau khi mình đồ xong mình bỏ ra mình tán cho nó nhuyễn. Nếu các bạn mà không làm cái này, các bạn cho vào máy xay, các bạn xay ra cũng được thì nó nhanh hơn. Mình thì cho mình tán này, tán cho nó tơi là được. Bây giờ mình cho gạo vào trong xoong mình nấu như là kiểu nấu cơm mình ăn đấy. Đây, cái chỗ lượng nước dứa này mình cho vào. Mình cho cái chút muối này vào. Xong mình đổ gạo vào. Cái mức nước và mức gạo thì nó khoảng 5ml. Đây, các bạn nhìn này. Đấy. Nước nó chỉ hơn gạo có một ít nữa, khoảng 5ml. Bây giờ mình đậy lại và nấu như kiểu mình nấu cơm ăn bình thường. Trong thời gian chờ đợi cho cơm chín thì bây giờ mình cho khoảng 50ml nước vào trong chảo. Mình cho cái chỗ bột năng này vào, mình hòa cho nó tan. Mình cho khoảng cái chỗ đường này 100g, mình cho khoảng 30g. Còn cái lượng này để tí cho vào tan. Giờ mình bật bếp để đun cho nó tan, sôi nó tan. Khi nó sôi nó tan thì bạn cho đậu vào để xay. Khi nước và đường đã sôi rồi thì mình cho đậu vào. Xên đến khi nào cái đậu này nó quyện vào, xào thành một khối là được các bạn. Giờ mình xên nó đã dẻo cái này, bây giờ mình cho một ít vali cho nó thơm. Sắp được các bạn, khi nào mà nó quặn lại thành một khối cùng nước.
mình đã xên và bây giờ nó đã dẻo lại như thế này này các bạn. Đấy, thế này là được các bạn. Đấy. Thành cái khối này là được. Đây. Dẻo luôn. Này là bây giờ được rồi, bắt đầu mình cho ra để mình nặn thành chiếc. Tí nữa cho vào bánh. Đấy, thế là được, bây giờ mình tắt bếp. Khi mình đã thêm được cái nhân như thế này, bây giờ mình nặn nó thành từng chiếc, nặn nó để cho nó mình cho cái ép. Sau khi mình đã nặn nó thành từng chiếc, mà đây các bạn nhìn này, vàng rất là đẹp. Để tí nữa chờ cho cơm nó chín thì mình cho ra, mình sẽ nặn. Sau khi mình đã nấu cơm được khoảng 40 phút, bây giờ mình kiểm tra đã chín rồi. Chín này rất là dẻo. Bây giờ mình cho nó cái son, mình sẽ cho nó dầu vào cái son này. Xên đây, rất là mềm. Khi mình đã giã ra nó đã nhuyễn như thế này rồi, bây giờ mình cho mình xên. Đặt chảo lên bếp, mình cho khoảng 50ml nữa, cho cái chỗ 2 thìa bột nếp để vào mình khoảng đây. Mới còn cái chỗ đường còn lại đây 100g thì mình đã đổ khoảng 30g vào 30g vào cái nhân, rồi còn cái chỗ mình cho đây, xong mình khoáng tan rồi bắt đầu mình đi bật bếp mình đun. Không có được. Khi bột mình đã khoáng tan rồi thì bây giờ mình bật bếp mình đun cho nó sôi lên, thì mình cho cái cơm nếp này vào. Các bạn mà thích ăn ngọt thì các bạn cho thêm đường, mình thì ăn nó chỉ vừa vừa thì mình cho tất cả 100g đường, và các bạn mà thích ăn ngọt hơn thì các bạn cho thêm nhé. Chờ nó sôi lên là mình khi nước đã sôi rồi mình cho cái sôi này vào mình chiên nhỏ nhỏ rồi. Chiên cái nước nhỏ nhỏ thôi mà nó cháy,
là dẻo. Đây này, các bạn nhìn này, rất là dẻo, sắp được các bạn này. Đấy, khi xên thì các bạn lại dàn ra, đấy, dàn nó ra thế này để cho nó áp xuống dưới cái chảo ấy này, cho nó đều lửa mà nó dẻo này, dẻo các bạn này. Đấy, khi xên đây này, đấy, nó tạo thành một khối như thế này này, đấy, dẻo đấy, đây là nó tạo thành một khối này. Đấy. Các bạn này, rất là dẻo. Các bạn phải cho cái chảo chống dính các bạn nhé, thì cái chảo không chống dính thì nó dính không chảo này, cái phần mà nó dính không chảo này nó sẽ bị cháy, nó không được. Đây mà khi cho đấy nên là các bạn này, đấy, bây giờ nó vào tròn là một cái khối như này là được đấy các bạn này. Đấy, cái này là được rồi này. Đấy, bây giờ mình tắt bếp, mình cho ra xong rồi để mình nặn. Đầu bây giờ mình sẽ cho ra để mình nặn. Đầu tiên mình cho một ít dầu cái ni lông để nó không khỏi dính. Mình sẽ xúc một dẻo quá các bạn. Ít mình cho lên đây dính. Xong mình vào cái ni lông mình lấy cái sạch này, mình bắn này nhẹ nhàng to ra. Xong mình đặt cái nhân vào giữa, xong mình gật lại. Mình sẽ rắc một ít gừng lên đây. Là cái này mình rắc tiếp một ít gừng. Làm tiếp chiếc thứ hai, lấy tiếp cái thứ hai cho vào đây. Dẻo cá mình chẳng không cần mình tay mình ấn là cũng được, mình không cần phải dùng cái đấy nữa. Cho cái nhân là nữa, xong mình dùng lại. Mình cho một ít và mình đặt bên này. Xong rồi một chiếc bạn kéo cái hàng hóa thực phẩm cho vào, mình gói lại. Đây, nó còn đang rất là mềm, các bạn sẽ thấy tay các bạn đây là làm cho nó thành một cái tàu. Thế cứ thế tiếp tục coi như là các bạn sẽ làm cho đến hết. Đấy, cái tay mình chẳng cần cái cán nữa, mình cái tay mình ấn vào cái này là được. Xong mình cho nhân vào. Đấy, mình dùng lại cái này.
chiếc gừng lấy vào bọc thực phẩm, mình cho vào bọc thực phẩm, mình gói lại. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh nếp lá dứa, rất là ngon các bạn này, trông rất là bắt mắt, rất là mềm các bạn. Khi ăn thì các bạn sẽ bóc cái màng bọc thực phẩm này ra, thì ăn rất là ngon. Chúc các bạn vào bếp có những món ăn ngon và những ngày cuối tuần bên cạnh gia đình và người thân. Chào các bạn. Bây giờ mình cắt thử ra một chiếc. Giờ mình ăn thử. Rất là dẻo và thơm ngon các bạn ạ. Thơm của cái mùi đỗ xanh, của cái mùi lá dứa, mùi gạo nếp, mùi vani này, ăn trong cái vừng bên ngoài này nữa, rất là thơm các bạn. Chúc các bạn vào bếp có những món ăn ngon.